Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Chả giò là món ăn vô cùng quen thuộc và gần gũi với gia đình Việt Nam. Tùy mỗi vùng miền và sở thích khác nhau nên phần nhân chả giò cũng sẽ khác. Tuần này, Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm nhân chả giò sao cho luôn khô ráo khi gói và cách gói chả giò nhanh, đều và đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng Hana nhé. Để làm chả giò không thể thiếu thịt heo. Hana sử dụng 600g thịt heo. Mình sẽ rửa thật là sạch, để ráo và dùng khăn giấy thấm khô. Phần thịt này Hana sử dụng nạc đùi. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể sử dụng bất cứ loại thịt nào mà mình thích. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ, mình đem bằm hoặc là xay nhuyễn. Thịt sau khi mình xay nhỏ thì mình sẽ dàn mỏng ra và cho vào tủ đông khoảng 1 tiếng. Trong khi chờ phần thịt, mình sẽ đi chuẩn bị phần rau củ. Hana sử dụng 300g khoai môn. Mình sẽ đi cắt sợi. Bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì thêm vào 2 muỗng canh hành tím băm. Mình sẽ phi hành cho vàng và thơm. Cho hết phần hành này ra ngoài chén và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp. Thêm phần khoai mình cắt lúc nãy vào. Mình mở lửa vừa và nhỏ. Dùng đũa đảo khoai khoảng 7 phút. Cho khoai bốc bớt hơi nước. Sau 7 phút thì mình tắt bếp, dàn cho khoai đều ra và để cho thật là nguội. Đây là 150g cà rốt bào sợi. Mình sẽ thêm vào 1 muỗng cà phê đường cát trộn đều và để khoảng 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ vắt cà rốt cho ráo nước. Cho cà rốt vắt ráo nước vào một cái tô lớn. Thêm khoai môn mình xào lúc nãy và để nguội vào. Đây là 20g nấm đông cô, 15g nấm mèo. Nấm đông cô và nấm mèo sau khi mình ngâm mềm thì mình lau khô và cắt sợi mỏng. Mình sẽ trộn đều phần nguyên liệu này lên và cho hết phần hành tím phi lúc nãy vào trộn đều. Hành phi giúp cho món ăn không chỉ thơm ngon mà phần dầu thêm vào còn giúp ngăn nước trong rau củ thẩm thấu ra bên ngoài, giữ độ ngọt cần thiết cho món ăn. Sau 1 tiếng, thịt bây giờ dẻo lại, mình cho thịt vô một cái tô lớn. Cho thêm vào 1 lòng đỏ trứng gà và 1/2 lòng trắng trứng. 1/2 lòng trắng trứng còn lại mình đem cất, một chút mình dán mí.
Dùng tay nhồi cho thịt và trứng thật là dẻo mịn. Sau khi trộn xong, mình sẽ nêm vào gia vị gồm có 1 muỗng canh bột nêm gà, 2/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng canh đường cát. Mình sẽ trộn đều cho thật là hòa quyện. Thêm vào 50g tôm khô Hana ngâm mềm, lau khô và xay nhỏ. Và 200g tôm băm. Tôm này mình rửa cho sạch, sau đó mình lọc vỏ, cũng lau khô và xay nhỏ hoặc là băm. Tất cả các nguyên liệu cho vào đều khô. Mình sẽ trộn đều phần nguyên liệu này lại. Và Hana cũng cho vào 40g bún tàu. Bún tàu này mình ngâm sơ khoảng 1 phút. Mình cũng lau khô và cắt nhỏ khoảng 2cm. Trứng và thịt để lạnh hạn chế việc tiết nước ra của nhân. Miến cho vào giai đoạn này cũng có tác dụng hút bớt nước. Sau khi mình trộn thịt và nhân xong thì mình cho hết phần rau củ lúc nãy vào và trộn đều lên. Phần nhân lúc này rất là dẻo, hòa quyện thành một khối, rất là dễ cho việc cuốn chả giò. Mình sẽ dàn mỏng phần nhân này ra một cái mâm và mình chia phần để một chút mình lấy nhân cho dễ. Khi chia nhân, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ canh theo kích thước miếng gói nem mà mình sử dụng. Đây là 1/2 lòng trắng trứng lúc nãy mình chừa lại, mình sẽ cho vào một cái chén và để qua một bên. Đây là loại chả giò nhà Hana hay sử dụng. Mình sẽ lấy ra một ít mình làm. Phần còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để trong một cái khăn ẩm. Mình làm như vậy thì giúp vỏ chả không bị khô và một chút mình lấy ra dễ dàng hơn. Để gói chả giò nhanh, gọn và đều thì Hana sẽ cắt phần vỏ này ra làm 2 phần bằng nhau. Một cuốn chả giò thì Hana sử dụng 2 miếng gói hình chữ nhật. Một miếng mình đặt theo chiều dọc và một miếng mình đặt theo chiều ngang phía trên. Lấy một phần nhân vừa đủ mình cho lên chính giữa. Dùng tay sửa lại cho đều và gấp mép hai bên vào. Cuối cùng thì mình cuốn chả từ phía dưới lên. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cuốn chặt quá. Mình cứ cuốn vừa tay và mình lăn như vậy cho tới hết. Xong rồi mình sẽ dùng một ít lòng trắng trứng dán mí vào. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần nhân. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cuốn chặt tay quá. Mình cứ lăn đều là được. Vì Hana chia sẻ nên Hana làm từ từ. Cô bác, anh chị và các bạn làm quen thì rất là nhanh, gọn và đều.
Với công thức này, Hana làm khoảng 120 cuốn chả giò. Và đây là những cuốn chả giò Hana vừa cuốn xong, rất là nhanh và đều. Phần chả giò sau khi làm xong thì mình sẽ xếp vào một cái hộp. Giữa các lớp thì mình để cách một lớp ni lông. Mình cứ tiếp tục xếp như vậy cho tới khi hết. Sau đó mình sẽ bọc kín lại và đậy nắp cho vào tủ đông khoảng 1 tiếng trước khi chiên. Mình làm như vậy thì những cuốn chả giò sẽ săn chắc lại và phần dán mí không bị bung ra ngoài. Khi chiên thì phần vỏ không quá mau vàng. Mình sẽ đun dầu nóng, dầu vừa sôi tim thì mình cho lần lượt các cuốn chả giò vào. Lượng dầu của bác, anh chị và các bạn mình cho vào khoảng 1,5 cm là được. Nếu cuốn chả giò bị bung mí ra thì cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần vịn đũa nhẹ một vài giây mình thả ra là xong. Mình sẽ chờ cho mặt dưới của chả giò cứng và mình trở mặt. Sau đó mình sẽ trở mặt thường xuyên, chiên ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi chả giò vàng đều. Trước khi gấp ra khoảng 1 phút thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ tăng lửa lớn hơn. Việc làm này giúp cho dầu thoát ra ngoài và khi ăn miếng chả giò không bị ngấm dầu. Mình sẽ tiếp tục chiên như vậy cho tới khi hết số lượng mà mình muốn. Đây là mẻ thứ hai Hana chiên. Làm nhân giống như cách Hana thì dầu chiên không bị đen và phần nhân không bị xì nước ra ngoài. Với cách gói của Hana thì cho dù phần vỏ có bị nứt mà phần nhân bên trong vẫn không bị xì ra. Trong tất cả các vỏ chả giò thì Hana thích nhất sử dụng vỏ chả giò này, rất là dễ cuốn và ăn rất là ngon. Với cách làm nhân của Hana thì cô bác, anh chị và các bạn từ nay không còn ngại nhân bị ướt khi cuốn chả giò và không tốn quá nhiều thời gian khi gói. Hy vọng những gì Hana chia sẻ giúp được một phần nào trong việc nấu nướng cho cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nhân dịp năm mới, Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.